Sau khi đưa vào đến một bệnh viện chờ sinh, một người đàn ông người Argentina có tên là Javier đã được chứng kiến một cánh tường mà trong đời mình anh chưa bao giờ nhìn thấy. Anh cho biết khi đó cũng quá nửa đêm, nhưng trong tình huống đó thời gian không còn quan trọng. Tuy nhiên, khi anh dự định trở ra xe để tìm nơi đậu thích hợp hơn, thì vô tình anh nhìn thấy dường như có ai đó trong xe mình. Estamos en este momento en el microhospital, escuchamos un golpe y nos dimos vuelta porque dijimos, bueno, ¿quién está entrando? Cuestión de que no hay nadie atrás nuestro. Y miramos dentro del auto y dijimos, oh, pues si el auto... ¿Qué mierda es? Lo peor de todo es que no queremos salir. O sea, no, un miedo, la puta madre. Lo peor de todo es que se mueve adentro del auto y no hay nadie. O sea, ahora vamos a ir a controlar el auto. Pero parece como si fuese un reflejo. La puta madre. No, boludo. A ver. Ya, salimos rápido para que vean que no es mentira. Mamá, la piel de gallina, hermano. Piel de gallina. Cagazo. Nadie. Nadie. Un montón. Es un montón. Mierda. Y encima nos mira la puta que te parió. No, chabón. No. Ban đầu Javier nghĩ rằng do ánh sáng trên trần phản chiếu qua kính xe nên mình nhìn ra hình ảnh lạ đó mà thôi. Nhưng càng nhìn lâu, anh ta còn phát hiện ra điều kỳ lạ hơn, như thể thứ đó đang di chuyển trong xe. Lúc này sự tò mò càng thôi thúc anh phải đi xem đó là gì. Và khi đến gần chiếc xe của mình, anh đã lần lượt mở từng cánh cửa ra. Javier xác nhận rằng bên trong hoàn toàn không có gì. Này. Và cho đến khi khoảnh khắc anh lùi vào đúng vị trí ban đầu, nhìn thấy gương mặt lạ, một lần nữa Javier lại nhìn thấy nó cùng ngay vị trí đó. Nhưng đó vẫn chưa phải tất cả. Vì càng quan sát kỹ, anh ta bắt đầu cảm thấy thứ kỳ lạ như một gương mặt kia đang nhìn về phía mình, như thể nó cũng nhận thấy anh vậy. Một số người cho rằng hình ảnh lạ giống gương mặt kia rất có thể liên quan đến những nhân vật có quá khứ buồn trong khuôn viên bệnh viện này, hoặc đôi khi có thể là một điều gì đó như đang cố thu hút sự chú ý của Javier, giống như một lời cảnh báo nào đó mà họ muốn gửi đến gia đình anh ta. Bên cạnh đó cũng có một số người có góc nhìn rất khác. Họ cho rằng vào ban đêm các luồng sáng phản chiếu qua kính xe rất dễ tạo ra ảo ảnh, khiến cho không ít người nhìn ra những điều kỳ lạ, giống như trường hợp này, làm cho người ta nghĩ rằng đang có ai đó ngồi trong xe của họ. Và cũng không loại trừ khả năng canh quay đã được dàn xếp nhằm tạo ra một bối cảnh gây tranh luận mà thôi. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn có nghĩ hình ảnh lạ kia chỉ là ảo giác do ánh sáng tạo ra, hay có điều gì đó đặc biệt hơn trong cảnh quay này? Hãy cho mình biết bạn nghĩ gì nhé.
Savannah, một viện bảo tàng nổi tiếng với các hoạt động lạ xảy ra thường xuyên, nằm ở trung tâm Savannah, Georgia. Được biết, nơi này hiện đang nằm trong top các địa điểm được cho là có những hoạt động mạnh mẽ trong thành phố. Nơi đây tập hợp các mô hình búp bê từ cũ kỹ cho đến hiện đại trên khắp thế giới. Và đa phần trong số này được cho là đang có những hiện tượng không thể giải thích đeo bám. Và nhiều người tin rằng chính những món đồ này đã khiến viện bảo tàng có những hiện tượng không thể giải thích sau đây. Có thể với nhiều người hoài nghi thì các hoạt động như cửa tự đóng, các món đồ tự rơi rớt chỉ là những sự cố vật lý thông thường mà thôi. Có thể ở một góc độ nào đó các suy nghĩ tương tự vẫn có lý. Tuy nhiên, gần đây các hoạt động lạ dường như đang leo thang, chúng trở nên hung hãn hơn. Vào một buổi sáng nọ, Tim, một nhà sáng tạo và sản xuất nội dung riêng cho viện bảo tàng này, đang đứng làm việc tại quầy lễ tân, thì bất ngờ có chuyện gì đó xảy ra với anh ta, khiến Tim vô cùng hoang mang. Đầu tiên Tim nói rằng dường như anh đã nghe thấy ai đó đang gọi mình từ đâu đó nghe khá gần. Nhưng khi xoay người tìm kiếm thì lại không phát hiện điều gì. Trên thực tế chỉ có mình anh trong gian phòng. Nhưng đột nhiên như thể Tim đã bị một thứ gì đó đẩy mạnh vào hông bên trái, khiến anh loạng choạng, không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Ngay lập tức anh chập lấy máy tính và rời đi như chạy ra khỏi khu vực đó. Một tuần sau, cả nhóm đang tiến hành một cuộc điều tra về các hiện tượng lạ đang xảy ra ở đây. Nhưng có lẽ mọi chuyện xảy ra sau đó không theo kế hoạch. Xem nha. It's dude, this is crazy. You alright? Trong khi cả nhóm đang tiến hành cuộc điều tra, bất ngờ cameraman gặp phải một sự cố gì đó khiến anh ta không thể kiềm chế. Hỏi ra mới biết khi đó anh cảm thấy như có một thứ gì đó tác động mạnh vào lưng, khiến anh quên cả nhiệm vụ quan trọng của mình. Với một số người thì các hiện tượng trên không thuyết phục cho lắm. Vì theo họ, nếu đã là những thứ vô hình thì không thể tác động vào thế giới hiện thực, huống chi lại khiến một người cảm thấy khó chịu như hai trường hợp này. Bên cạnh đó, số khác thì tin rằng chính các món đồ trưng bày tại đây, đặc biệt là những con búp bê cũ có lịch sử lâu đời, rất có thể đang mang theo một dạng năng lượng khó lý giải. Và những tác động như đánh vào hông hay vào lưng, họ đoán đó là cách mà ai đó đang muốn cảnh báo hoặc đẩy họ rời khỏi khu vực nhất định nào đó. Với những người này, càng cố phủ nhận thì những hiện tượng kỳ lạ kia càng xuất hiện rõ hơn. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Bạn có nghĩ như vậy không? Hay bạn đang có suy nghĩ thuyết phục hơn? Nếu vậy thì hãy cho mình cùng biết nhé. Trong khi cùng nhóm bạn tham quan một nhà thờ cũ ở Columbus, một người thanh niên có tên là Kuma đã vô tình ghi lại được một hiện tượng kỳ lạ khó giải thích. Anh cho biết, lúc bấy giờ cả nhóm đang dùng điện thoại cá nhân ghi lại toàn bộ khung cảnh bên trong nhà thờ. Vô tình họ chứng kiến được một sự việc mà theo lẽ tự nhiên không thể nào xảy ra được.
It's just perfectly floating through. It was up We decided to follow it. here. Bear, explain this, man. It was in the rafters on the other side of the building. Bro, it just The turned a fact that fucking it says corner. "Miss You Forever" too, and it came out of nowhere. It then started No. to follow Because we us were after walking- we I cut was it literally off. The entire time I'm gonna need that looking, video from you. looking at the stop coming over here. Literally looking at the ceiling. I was staring at the ceiling And the whole nothing was there. time No because it's a balloons, no cool nothing. ceiling. Like, because it's got the orb, the old. Yeah, it's back got up, the. back up, back up. Yeah, no. Yeah. Let it do its thing. Why is Steve going from two shower to one shower? Whoa. You guys see the force on that? Oh, It is. what in the? Say faster, motherfucker. It continued to get quicker and more aggressive. If it comes towards us, I'm grabbing shit, we're dipping. Kuma nói rằng không biết từ đâu xuất hiện một quả bóng bay chậm rãi từ bên ngoài vào trong nhà thờ như thế. Điều đặc biệt ở quả bóng này, cách nó di chuyển rất lạ, như thể là có chủ đích vậy. Kuma cho biết chi tiết hơn. Ban đầu nó xuất hiện từ bên ngoài nhà thờ, rồi dần lướt vào hành lang, bay xuống khu tầng hầm. I know, mine is too. Mine is glitching ever since you got in here. Oh, hell no. Oh, shit. If it comes in towards up. The noise you hear is a small electrical box that has the littlest airflow that has ever existed. Oh, it's being blown around. Okay, wait, maybe it's done now. Dude, you snapped over that, man. Why? Như họ nói thì bên trong nhà thờ không hề có một luồng gió nào để có thể làm cho quả bóng bay theo các quỹ đạo phức tạp như vậy cả. Một lúc sau quả bóng rời tầng hầm và bay đến một nơi khác. Lần này nó đến phòng tập thể dục, nơi có quỹ đạo bay phức tạp hơn rất nhiều. This time it's going to the gym. Like you said. See, that big shadow that was there earlier is gone. It finally got stuck in the gym facilities and later moved into a dark corner where it no longer moved. Toàn bộ cảnh quay của Kuma không thêm nhạc nền, cũng không hiệu ứng gây kích thích, nhưng nó đã khiến không ít người xem cảm thấy có gì đó thật sự không ổn. Một số người cho rằng quả bóng trắng kia như thể đang có một lực vô hình dẫn dắt, có thể có liên quan đến ngôi nhà thờ cũ này, bởi cách nó di chuyển lên xuống và bay trong không khí như vậy đã cho thấy sự bất thường, không theo quy luật nào của tự nhiên. Nhưng không phải ai cũng nghĩ theo hướng đó. Một số khác lại cho rằng rất có thể trong nhà thờ vẫn tồn tại những luồng gió nhẹ nhưng bình thường khó có thể cảm nhận được, và chính sự cộng hưởng đó đã tạo ra các chuyển động kỳ lạ của quả bóng. Hoặc thậm chí có thể đây chỉ là hiện tượng trùng hợp ngẫu nhiên khi quả bóng vô tình bay theo các quỹ đạo phức tạp mà thôi. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Bạn có nghĩ quả bóng kia có thật sự bị dẫn dắt bởi một điều gì đó khó lý giải hơn không? Hay tất cả chỉ là phản ứng tự nhiên của một vật thể nhẹ bay trong không khí?
1 năm trước, Akina, một bà mẹ trẻ người Philippines, đã đối mặt với một sự việc mà đến bây giờ cô vẫn hoang mang mỗi khi nhớ đến. Cô cho biết mình không phải là người cứng rắn, càng không muốn đối diện với những sự việc lạ. Thế nhưng, vào một đêm của tháng 1 năm 2024, Akina lại được chứng kiến một hiện tượng rất lạ xảy ra vào lúc 2 giờ 30 phút sáng, khi trong nhà chỉ có cô và đứa con trai nhỏ. Bây giờ để biết sơ lược về thói quen của người này, bạn có thể nhận thấy ngay trên trang cá nhân của cô ấy chỉ chia sẻ các video đáng yêu của con trai từ khi cô ấy mang thai đến lúc bành khâu lớn khôn. Tuy nhiên, có một video chứa nội dung rất khác so với những video còn lại. Đó chính là sự kiện lạ mà mình đề cập ở trên. Khi đó Akina đang nằm ngủ trên giường thì đột nhiên cô bị đánh thức bởi những tiếng động lạ xung quanh phòng. Ban đầu Akina không muốn chia sẻ đoạn video an ninh này vì thật sự cô không có lời giải thích cho những gì đã xảy ra. Đầu tiên khi cô bước ra khỏi phòng, đột nhiên cánh cửa tự đóng lại, mở ra như vậy. Và Akina còn cho biết thêm một chi tiết khiến cho toàn bộ video này trở nên lạnh hơn. Cô nói rằng vào thời điểm này mình đã nhìn thấy một dáng người trông rất giống chồng cô đang đứng bên ngoài ngưỡng cửa. Nhưng điều kỳ lạ là chồng cô đi làm đêm vẫn chưa về. Vài giờ sau khi xảy ra sự việc lạ, anh ấy mới trở về. Khi đó Akina thật sự bối rối và có phần lo sợ vì người kia chỉ đứng bên ngoài nhưng đang nhìn thẳng về phía cô. Trên thực tế thì camera trong phòng không bắt được hình dáng của ai đứng bên ngoài như lời Akina nói cả. Nhưng nếu bạn lắng nghe kỹ, bạn sẽ có thể nghe được tiếng chuông báo động của hệ thống an ninh trong nhà đang vang lên, như thể thật sự đã có người bước vào nhà. Và cũng chính điều đó đã thôi thúc Akina rời khỏi giường, đi nhanh như muốn bắt kịp dáng người được cho là chồng mình. Nhưng cũng từ lúc đó, mọi chuyện trở nên bất thường hơn. Không lâu sau, Akina bắt đầu có những hành động kỳ lạ, từ việc đứng bất động trước cửa phòng đến việc nhanh chóng trở lại giường và ngồi lặng im ở đó, như thể bây giờ cô là một người khác vậy. Nhưng sự thật thì cô ấy đang sợ, vì sau khi chạy theo dáng người mà cô nghĩ là chồng mình, Akina phát hiện ra toàn bộ đèn bên dưới vẫn tắt, và lạ lùng hơn là cửa chính vẫn đang khóa. Lúc này đang sợ nhưng Akina vẫn đủ tỉnh táo để hiểu rằng chồng mình đi làm vẫn chưa về. Vậy người đứng bên ngoài phòng nhìn vào cô là ai? Và các hiện tượng lạ xảy ra trước đó do đâu mà ra? Mặc dù đã cố tìm hiểu và tôi đi tôi lại nhiều lần cảnh quay an ninh, nhưng đến bây giờ vẫn chưa tìm ra câu trả lời cho sự việc xảy ra giữa đêm khuya này. Có một số người nghi ngờ về tính xác thực của các câu chuyện trên, vì những điều xảy ra
và các câu chuyện được thuật lại đều xuất phát từ một hướng, đó là Akina. Không hề có nhân vật thứ hai hoặc đa góc quay từ camera an ninh trong nhà, nên đã thuyết phục hơn bấy nhiêu thôi vẫn chưa đủ. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Bạn có cho rằng những gì xảy ra với Akina chỉ là do tâm lý khi ở một mình giữa đêm khuya, hay thật sự trong ngôi nhà ấy còn có một người khác mà chỉ có cậu mới nhìn thấy? Bạn có nghĩ vậy không? Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.